Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ghen tị có thể khiến người ta phát điên đến mức nào? Ai có thể nghĩ, bạn cùng phòng 4 năm. Ghen tị với điểm cao của tôi, ghen tị vì tôi nổi tiếng với các chàng trai. Cứ tung tin đồn tôi là tiểu thư lây bệnh. Xem cách tôi xử lý chúng. Bạn cùng phòng cuối kỳ tính hóa đơn, tôi không dùng máy điều hòa. Hóa đơn tiền điện tôi không dùng, tôi cũng không thích tắm. Tiền nước đừng tìm tôi. Tiền điện nước đừng tìm tôi. Tôi không thường ở trong phòng ngủ, là trưởng phòng, tôi đã trả đủ 2.800, không ngờ đến tay được 183 đồng 2 xu. Tôi điên cả đêm chặn người khóa cửa, tôi bị viêm mũi và không thở nhiều. Phí thở thì không, tôi gầy không quá 100 cân. Phí chiếm không gian đừng tìm tôi nhé, học kỳ tới tôi ngủ ban công không ngủ giường. Chỗ ở thì không. Tôi muốn bảo hành, các bạn giao mạng cho tôi. Là trưởng phòng, tôi nửa năm, trả đủ loại chi phí phòng ngủ, đầy đủ 2.800, nhưng đến cuối kỳ anh thì không ai trả lại. Tôi phát điên ngay tại chỗ. 12 giờ đêm, tôi để tóc dài, bóng tối xoắn, trong ký túc xá yên tĩnh, những con quái vật đang bò. Trả tiền. Giọng nói của tôi biến thành tiếng gầm thấp từ địa ngục. Cuối cùng 3 người bạn cùng phòng bị tôi dọa tỉnh. Tay trong tay trốn sau cánh cửa. Dương Hoa Hoa lấy can đảm hét lên Trần Hân. Hơn nửa đêm đừng giả điên. Chúng tôi đưa tiền cho bạn. Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ thi cuối kỳ, cũng là ngày tính sổ trong ký túc xá của chúng tôi. Bạn cùng phòng yêu cầu chi phí tập thể ký túc xá. Tất cả đều bị khóa từ phòng ngủ trước cho đến cuối kỳ anh. Nhưng đến cuối kỳ, họ chơi game và nghe nhạc, thậm chí giả vờ bị táo bón và ở trong nhà vệ sinh hàng giờ. Mọi người luôn giả vờ không nghe thấy chuyện. Họ nghĩ tôi xấu hổ khi nhắc lại. Kết quả là tôi phát điên lên, sẽ run rẩy lấy ra một nắm tiền giấy, ném vào tôi như một lễ trừ tà. Tổng cộng là 56 đồng, 8 xu 2 là đủ rồi. Hóa đơn điện nước không có mấy tiền. Trương Y Hi lấy máy tính ra và bắt đầu tính sổ. Trần Hân, tôi đâu cần điều hòa. Hóa đơn tiền điện tôi không dùng, phí nước tôi có thể giảm một chút. Tôi chỉ tắm một lần một tuần. Dương Hoa Hoa nghe xong còn có chuyện tốt này. Hai mắt vừa mở bạn biết đấy. Tôi không có tiền, máy tính cũng không có. Tôi tối đa 1/8 hóa đơn tiền điện. Những thứ khác các bạn đừng tìm tôi. 3 người cuối cùng bạn một câu tôi một câu. Tìm kiếm được 183 đồng 20 xu. Tôi có một dấu chấm hỏi. Tôi là học sinh nghèo, học bổng khó kiếm được. Trả tiền cho họ. Tôi nhờ nhất. Tôi thích lợi dụng hơn. Lại bắt đầu bò trong bóng tối và xoắn. Nếu như vậy thì tính toán tốt với các bạn. Tôi bị viêm mũi, tôi không thở được. Phí thở thì không. Không gian công cộng của ký túc xá chất đống đồ đạc của bạn. Phí chiếm đất không gian đừng tìm tôi nhé. Bắt đầu từ ngày mai tôi ngủ ban công không ngủ giường nữa. Phí ăn ở 1.600 cũng đừng tìm tôi. Quên đi, quên đi. Tôi nghĩ đã đánh tất cả các bạn. Nói xong tôi nhấc thùng rác lên, đưa tay lấy một cái rồi ném lên giường của họ. 3 người cuối cùng ghê tởm không chịu nổi. Thành thật đưa tiền anh cho tôi rồi. Tôi ra ban công rửa tay, hài lòng trở về giường ngủ. Xin lỗi mọi người, tôi bị mộng du. Ngủ tiếp đi. Ngày hôm sau, tôi bị mộng du và phát điên. Tôi đi xin đổi ký túc xá với nhân viên tư vấn. Cố vấn trông buồn. Bạn đi gặp bác sĩ tâm lý đi. Gần đây bạn có quá nhiều áp lực với bài kiểm tra. Tôi cười khổ nói cho cố vấn biết nguyên nhân và kết quả. Hắn bỗng nhiên thở dài một hơi. Bạn học Trần Hân, tôi luôn nghĩ bạn là một đứa trẻ ngoan ngoãn, nhưng không ngờ bạn lại tống tiền bạn học. Bây giờ còn nói dối giáo viên. Mặt tôi mờ mịt. Lúc này nhân viên tư vấn ném điện thoại di động trước mặt tôi. Trên điện thoại là một bài đăng của bạn cùng phòng ở Thanh Bưu Điện. Cáo buộc tôi làm kế toán giả dựa trên tranh luận về thực vật và đe dọa họ bằng dao vào đêm khuya. Nói không trả tiền thì đánh họ. Lời buộc tội đẫm nước mắt của 3 người trong video. Đặc biệt là Dương Hoa Hoa nửa chết nửa sống nằm trên giường. Tôi đã không ăn trong 2 ngày. Bởi vì tiền đều đưa cho trưởng phòng. Trưởng phòng có quyền nhận học bổng và trợ cấp. Không thể nhận ra mấy trăm đồng này. Đối với chúng tôi, chỉ có thể dựa vào đôi tay của chính mình. Học sinh nghèo kiếm tiền có ý nghĩa gì? Cái gì khi cô ấy đang thi cuối kỳ? Nhất định phải ra ngoài khiêu vũ. Không thể trách tôi vì đã bỏ lỡ giải thưởng học bổng. Ngay sau đó, Trương Y Hi và Dương Hoa Hoa cũng khóc sướt mướt tố cáo. 4 năm nay chúng tôi không hề thiếu tôn trọng Trần Hân. Đổi lại, cô ta tính toán chúng tôi. Nói phí điện một học kỳ là 2.800, không có ký túc xá nào có thể dùng nhiều tiền như vậy. Bây giờ hóa đơn điện nước của cư dân rẻ, chúng tôi tính toán được. Những bình luận dưới đây đều đang chỉ trích tôi, mắng tôi không biết xấu hổ. Một số nữa, giám đốc công lý phơi hóa đơn ký túc xá của mình. Cuối video, đặt cánh tay của cá vào ống kính, để lộ một vết chảy xước mỏng. Nhìn kìa, chúng tôi không muốn cúi đầu trước quyền thế. Nửa đêm hắn cầm dao chém chúng tôi. Chúng tôi không trả tiền thì sẽ chặn chúng tôi. Không muốn cố gắng nữa. Nói chúng tôi là công cụ trên đường nghiên cứu kho báu của cô ấy. Nghe đến đây tôi thật sự không nhịn được. Không, cô gái.
Tin đồn là phạm pháp. Mở miệng ra, cố vấn lạnh lùng nói. Tôi cứ tưởng bạn chỉ là người xấu, dùng bạo lực bắt nạt. Bạn học, tôi không dám để bạn sống trong ký túc xá nữa. Bạn nhanh chóng đi học hàng ngày, còn có chức vụ bí thư liên đoàn, bạn cũng đừng làm nữa. Thời gian tới xem hiệu suất của bạn, tôi không nỡ sa thải bạn. Nhưng những gì bạn làm thật đáng thất vọng. Cho bạn 2 ngày để suy nghĩ, hoặc bạn tự bỏ học. Tôi nắm chặt tay muốn cãi lại. Cuối cùng cũng cười thành tiếng. Tôi Trần Hân sẽ không vì tin đồn mà chuyển ra ngoài. 3 người họ nên chuyển ra ngoài. Tôi lấy điện thoại ra và gọi cảnh sát. Tư vấn viên tức giận. Bạn kiện họ vì tin đồn. 3 người họ không thể thông đồng để làm sai bạn. Tôi cười một tiếng không. Tôi sẽ gọi cảnh sát cho họ. Kiện tôi làm kế toán giả. Kiện tôi hướng dẫn cảm động. Một lát sau, tôi trở về ký túc xá với chú cảnh sát. Chú cảnh sát đăng ký dưới lầu. Tôi lên lầu một mình. 3 người Trương Hi Hi không biết tôi đã báo cảnh sát. Trong ký túc xá cười hì hì lật xem bình luận. Thấy tôi quay lại, họ không còn tạo dáng nữa, mà là khiêu khích nhìn tôi. Tổng giám đốc đến chuyển đồ nhanh như vậy rồi. Cùng nhau 4 năm. Chúng tôi mời bạn dùng bữa cuối cùng nhé. Chúng tôi đã tăng gần 1 triệu người theo dõi. Vẫn phải tính công lao của bạn. Dương Hoa Hoa vẻ mặt thỏa mãn uống trà sữa. Cảm ơn bạn. Vừa livestream kiếm được chi phí sinh hoạt của bạn một học kỳ 3.800 tệ. Tiếc là bạn phải đi. Trương Hi Hi nói chuyện kỳ quái. Hoa Hoa, bạn không cần thương hại hắn. Hôm qua cô ta đã lừa chúng ta hơn 2.000. Nói xong, cô ta quay lại nhìn tôi và cười. Trần Hân, bạn cũng đừng trách chúng tôi. Chúng tôi đã chịu đựng trong 4 năm. Tại sao bạn luôn chiếm tất cả? Lợi ích của cuộc sống khó khăn không cho chúng tôi chút nào. Tại sao tất cả các chàng trai trong lớp đều xoay quanh bạn? Bạn không biết, Nguyệt Nguyệt thích lớp trưởng thích 4 năm sao? Và rõ ràng khi tôi tranh cử cán bộ lớp vào đầu năm thứ nhất, tôi chỉ thiếu bạn 1 phiếu. Sao lại 4 năm rồi? Bí thư hay bạn? Vị trí giám sát nghiên cứu vẫn là bạn. Bạn đã tỏa sáng lâu như vậy rồi. Đến lượt tôi hưởng thụ rồi. Giang Nguyệt thì là vẻ mặt khinh thường kéo Trương Hi Hi ra. Sao bạn lại nói với cô ta nhiều như vậy? Vị trí đầu tiên trong trường. Không thể nhìn thấy chúng tôi những học sinh này. Đúng rồi. Bạn tránh xa cô ta ra đi. Hắn lại nổi điên, cầm dao chém người. Nói về chuyện này, tôi không thể không nổi giận nữa. Giang Nguyệt, bạn có biết nói dối là phạm pháp không? Tôi cầm dao chém người từ khi nào vậy? Giang Nguyệt đảo mắt cười. Tối qua không phải bạn tự nói là bạn bị mộng du sao? Vì bạn đã mộng du rồi, sao lại nhớ chuyện dùng dao chém người? Trong khi đó, cảnh sát đẩy cửa phòng ký túc xá của chúng tôi. 3 người lập tức mặt hoảng sợ. Ai báo cảnh sát? Chúng tôi không gọi cảnh sát. Tôi báo cáo số phòng khám để quản lý. Tôi đã báo cảnh sát cho các bạn. Không phải các bạn nói tôi sớm muộn gì cũng chém người sao? Một tai nạn nghiêm trọng như vậy không thể để tôi để lại hồ sơ. Cảnh sát cũng lấy ra quyển sổ. Mặt nghiêm túc nhìn chằm chằm mọi người. Các bạn nói bạn học Trần Hân làm tổn thương người có chứng cứ không? Giang Nguyệt sửng sốt một lát. Đột nhiên nhìn tôi. Mắt xám xa lạ. Có, tôi sốt ruột nói. Lại muốn nói về vết thương trên tay của bạn phải không? Đi kiểm tra khuyết tật. Xem có phải do dao cắt không? Giang Nguyệt không để ý đến tôi, quay lại, lấy điện thoại ra. Phát bản ghi âm. Tôi nghe rõ. Trong điện thoại truyền đến đoạn ghi âm hôm qua tôi phát điên. Tôi muốn bảo đảm, mấy người chết đi. Ở giữa có tiếng kêu cứu của 3 người. Sau đó là âm thanh cầu xin lòng thương xót để chuyển tiền. Cuối cùng là câu nói của tôi. Xin lỗi. Tôi bị mộng du. Ngủ tiếp đi. Họ ghi âm rồi. Gặp ánh mắt kinh ngạc của tôi, Giang Nguyệt vẻ mặt ủy khuất nhìn về phía chú cảnh sát. Chúng tôi thực sự không nói dối. Là do cô ta tự mộng du quên mất. Bạn thấy đấy, cô ấy tự thừa nhận mình đang mộng du. Làm sao nhớ được chuyện chém chúng tôi? Dương Hoa Hoa lúc này cũng chặn Giang Nguyệt lại. Bảo vệ Giang Nguyệt thật chặt sau lưng. Buồn bã. Đừng nói nữa. Ít nhất chúng tôi có. Bạn thật sự sẽ để Hân Hân vào tù sao? Nếu họ tìm thấy thứ gì đó trên giường của hắn thì sao? Chúng tôi thực sự không thể cứu cô ta. Cảnh sát đã bắt được cuộc trò chuyện của họ.
hỏi xem giường nào là giường của Trần Hân. Chúng ta cần tìm kiếm giường, trên đó có khăn quàng cổ không? Tôi quay đầu lại với vẻ mặt không thể tin được. Hóa ra ba người này đã lên kế hoạch mọi thứ từ lâu rồi. Họ tính toán tôi rất tức giận. Xem chúng tiền cố ý ghi lại đoạn ghi âm tôi phát điên. Và khi tôi đi ra ngoài, giấu con dao trên giường của tôi, muốn đổ lỗi cho tôi về những tội ác mà tôi không có. Đã có người trèo lên giường của tôi, bắt đầu tìm kiếm cái gì. Đột nhiên hắn mở ra gối giơ lên một vật. Mặt nghiêm túc nói, đây là cái gì vậy? Tất nhiên là dao. Càng tự tin nói. Lại quay đầu nhìn thấy. Khoảnh khắc cảnh sát có thứ gì đó trong tay, bị nghẹn lại. Là một con cá heo nhỏ tinh tế. Sau khi bị đặt nhầm cơ quan, lắc người bắt đầu nhảy lên. Trên cùng còn có nước bắn tung tóe. Sau khi nhận ra đây là cái gì, cảnh sát thực tập sinh đó nhanh chóng bị mất trong tay. Mặt đồ vật lập tức đỏ bừng. Dương Hoa Hoa càng chế mắt hét lên. Mùi không biết xấu hổ, mà Giang Nguyệt vẫn luôn kiêu ngạo lại đột nhiên đến gần. Nhìn tôi với vẻ mặt không thể tin được. Thực tập sinh lên tiếng. Mặt nghiêm túc bắt đầu giảng đạo. Gia đình cô gái nhỏ, sử dụng ít những thứ này hơn, đau quá. Quản lý ký túc xá xem kịch ở cửa cũng xông vào. Không nói ra lời buộc tội tôi không biết xấu hổ. Thật là mất hết mặt con gái. Đồ không biết xấu hổ. Ký túc xá này không thể cho bạn ở lại. Nếu mắc bệnh gì thì sao? Tôi ôm tay giải thích. Con gái có chút nhu cầu sinh lý sao vậy? Mấy tuổi rồi? Chỉ dành cho con trai, không cho phép con gái tự an ủi mình. Dì thấy tôi còn mặt mũi phản bác. Thật là xấu hổ. Không muốn nói thêm một câu cho tôi. Bầu không khí lập tức đánh đơn. Trương Hi Hi thì như là đột nhiên nhớ ra cái gì đó. Chỉ vào tôi và hét lên. Thảo nào mấy ngày trước sau mỗi lần ngủ, luôn có những rung động kỳ lạ theo hướng đó. Hóa ra là bạn đang làm những thứ rác rưởi như vậy. Trần Hân, bạn thật kinh tởm. Hoa Hoa lạnh mặt. Sau lưng lại như vậy phóng đãng. Mà hồi lâu không có động tĩnh Giang Nguyệt. Rồi đột nhiên hắng giọng. Đủ rồi. Nó không phải là một cái gì đó mờ ám. Từ chối sự xấu hổ về tình dục. Trong khi hai người bạn cùng phòng còn lại nhìn chằm chằm vào mắt nghi ngờ. Tại sao khi Giang Nguyệt đột nhiên giúp tôi nói chuyện, Giang Nguyệt càng vẫy tay. Có rất nhiều người đứng ở cửa. Xin lỗi. Xem ra đêm đó Trần Hân cầm của thật không phải là dao. Chúng tôi hiểu lầm cô ta rồi. Chuyện này kết thúc ở đây đi. Giang Nguyệt chủ động ghi chép. Tôi cũng chấp nhận hòa giải. Chỉ là Dương Hoa Hoa và Trương Hi Hi từ đầu đến cuối đều không biết đã xảy ra chuyện gì. Tức giận nhìn chằm chằm Giang Nguyệt. Giang Nguyệt, không phải bạn nói hôm nay không đem Trần Hân không dừng lại sao? Cuối cùng chúng tôi cũng nắm bắt được cơ hội. Làm sao bạn có thể phản bội? Không phải bạn vừa rồi còn nói để Trần Hân thân bại danh. Bạn có thể để lớp trưởng nhìn thấy không? Bạn đang làm gì vậy? Giang Nguyệt Trương Hi Hi càng phát điên. Lấy đồ trong tủ của tôi. Tất cả ném ra ngoài phòng ngủ. Tôi không quan tâm. Tóm lại, hôm nay Trần Hân phải ra khỏi phòng ngủ. Dù sao thì tôi cũng không thể chịu nổi khi ngủ với cô ấy. Tôi nhìn cô ta đầy khuyết điểm. Vẫn là lý do đó. Nếu bạn không muốn ở chung phòng với tôi, bạn tự dọn ra ngoài đi. Tại sao tôi phải chuyển ra ngoài? Giang Nguyệt không nói lời nào ra khỏi giường. Giúp tôi đem quần áo bị Trương Hi Hi ném ra ngoài, lặng lẽ nhặt lại. Từng cái một. Gấp nó lại và đặt nó trở lại tủ của tôi. Các bạn muốn chuyển thì tự chuyển đi. Mọi người đừng lo lắng quá nhiều về tôi và người yêu. Dù sao tôi và Trần Hân cũng không chuyển nhà nữa. Cảnh sát thực tập sinh cũng lên tiếng vào lúc này. Bởi vì bạn gọi cảnh sát, nói bạn học này đến muộn làm hại người khác. Thật sự không có chứng cứ. Cũng không có lý do gì để ép người ta chuyển ra ngoài. Nếu bạn thực sự có, nếu mâu thuẫn không thể hòa giải, cũng chỉ có thể các bạn tự chọn có muốn chuyển đi hay không. Ra rồi. Trương Hi Hi tức giận nhìn tôi và Giang Nguyệt một cái. Cuối cùng hừ lạnh. Thích đi thôi. Bạn yên tâm, tiền thuê nhà của bạn tôi sẽ trả. Sau vụ này, đêm xuống, trong ký túc xá chỉ có hai người là tôi và Giang Nguyệt. Đột nhiên có vẻ trống rỗng. Giang Nguyệt thường ở đối diện giường của tôi. Lúc này im lặng bò lên giường. Cầm điện thoại di động, bấm cái gì?
Không lâu nữa, tôi đã nhận được bản gốc. Giang Nguyệt vẫn không muốn phần tiền điện nước. Hắn làm xong hết thảy mới đột nhiên ngã xuống giường. Nước mắt không biết từ khi nào chảy trên mặt. Cảm ơn bạn, Trần Hân. Tôi không trả lời. Tôi tự nhiên biết cô ta nói gì. Đồ chơi cá heo nhỏ dưới gối của tôi là Giang Nguyệt. Ngay từ khi vào ký túc xá, tôi đoán được rồi. Họ sẽ thao tác trước dưới gối của tôi. Cho nên mới cố ý không chờ cảnh sát, tự mình về ký túc xá trước. Trong quá trình đầu đà với họ, tôi nhân cơ hội lặng lẽ chạm vào rồi. Con dao họ đặt dưới gối tôi. Và đúng, những thứ dưới gối của Giang Nguyệt đã trao đổi. Chỉ là tôi cũng không ngờ, dưới gối cô ta là thứ này. Cô ấy đang cảm ơn tôi. Không, nó là của cô ta. Không làm cô ta xấu hổ trước công chúng, mà là công cái nồi này cho hắn. Một mặt, mọi người đều ở độ tuổi 20. Tôi không nghĩ thế. Phụ nữ có nhu cầu sinh lý là một điều rất đáng xấu hổ. Mặt khác, khi tôi nhận ra nó là cái gì, mọi người ở đây đều đã nhìn thấy rồi. Món đồ chơi nhỏ này của Giang Nguyệt, tiếng động không nhỏ. Vì vậy, chỉ vài ngày trước, không chỉ có Trương Hi Hi và Dương Hoa Hoa, ngay cả cô gái ở ký túc xá bên cạnh cũng tìm đến. Mấy lần hỏi chúng tôi nửa đêm. Bạn có nghe thấy gì không? Chúng tôi đều lắc đầu nói không nghe thấy. Chỉ có Giang Nguyệt đỏ mặt không nói chuyện. Nước mắt lưng tròng. Mấy ngày tới, tiếng ồn đã biến mất. Giang Nguyệt mỗi ngày vào nửa đêm đều lặng lẽ bỏ ra khỏi giường đi vệ sinh. Một đi là mấy tiếng đồng hồ. Tôi nhận ra rồi. Miễn là tôi vạch trần Giang Nguyệt ngay tại chỗ, lại để bệnh viện xét nghiệm DNA hay gì đó, nhất định có thể chứng minh thứ này là của Giang Nguyệt. Không phải của tôi. Nhất định sẽ để Giang Nguyệt sẽ bẽ mặt. Chỉ trong khoảnh khắc đó thôi. Tôi không thể mở cái miệng này. Tôi không muốn dùng cách này để sỉ nhục Giang Nguyệt. Ở Giang Nguyệt, đổ muối vào những thứ mình cảm thấy không thể chịu đựng được nhất. Đây không khác gì tháp bắt nạt tâm linh. Dùng loại xúc phạm sinh lý này để làm nhục Giang Nguyệt. Tôi không xấu hổ. Mặc dù cô ấy thà cắt cánh tay của mình, cũng phải làm bẩn tôi. Mặc dù cô ấy luôn coi tôi là kẻ thù, làm cho tôi tất cả các loại gánh nặng, cứ coi như tôi là đức mẹ. Hãy tử tế với thế giới một lần. Tôi đang âm thầm quyết tâm trong lòng. Giang Nguyệt bên kia cũng dường như hạ quyết tâm nào đó. Quay đầu lại và nói với tôi. Trần Hân, con dao cắt trái cây dưới gối của bạn không phải do tôi đặt. Trước đây tôi bị bịt đầu. Ngốc muốn tự hại mình để gây hại cho bạn. Nhưng xin hãy tin tôi không bị hỏng để đặt dao để bạn thực sự vào tù. Nếu những gì tôi nói là giả, tôi nhất định sẽ bị sét đánh. Tôi nhìn qua giường. Giang Nguyệt thề thật lòng. Thở dài, lấy con dao trái cây dưới gối cô ta ra, ném vào thùng rác. Bạn nhanh chóng tìm một đối tượng đi, đừng một ngày trời qua nghĩ xem làm thế nào để từ chối tôi. Bởi vì năm thứ tư phải thực tập, hầu như tất cả các bạn học đều ở lại trường trong kỳ nghỉ. Tôi và Giang Nguyệt cũng không ngoại lệ. Sau khi Giang Nguyệt và tôi hòa giải, cũng không bí mật làm cho tôi vấp ngã, mà là nói cho tôi biết bản thân phải công khai chính đại theo đuổi lớp trưởng. Tôi và Giang Nguyệt đánh liều. Tôi sẽ làm máy trị liệu cho cô ta, cô ấy giúp tôi giải quyết. Luôn là bởi vì màn hình mở làm gián đoạn việc học của tôi. Bên kia là Trương Hi Hi và Dương Hoa Hoa, vẫn chưa từ bỏ ý định trả thù tôi. Tôi đang ở ký túc xá, chuyện lén dùng đồ chơi bị họ quảng cáo rầm rộ. Còn đặc biệt mở một tài khoản, mô tả chi tiết cuộc sống riêng tư của tôi hỗn loạn như thế nào. Tôi ở ký túc xá thoải mái mở điều hòa ngâm chân. Trong khi lướt những câu chuyện phiếm của riêng mình, Trương Hi Hi cẩn thận đăng tất cả những bức ảnh được chụp lén. Tôi đang ở dưới lầu ký túc xá, bị chặn hình ảnh thú nhận. Và trên bàn ký túc xá của tôi, các loại hoa luôn xuất hiện. Và những món quà đẹp. Lần phóng đại nhất, tôi trong một ngày từ chối lời tỏ tình của 3 người, nhưng lại bị anh ta đồn là một ngày tôi lừa dối 3 chàng trai. Khu vực bình luận đã sôi sục rồi. Tôi biết cô gái này, chúng tôi cẩn thận chi tiêu và đe dọa sẽ tập trung vào việc học. Không muốn yêu. Không ngờ chơi sau lưng lại bẩn thỉu như vậy. Chúa ơi, cô ta thật sự không biết xấu hổ. Một ký túc xá 4 người, chơi đồ chơi như vậy.
Tự mình ghê tởm không nói, cũng quá không coi bạn cùng phòng là người đi. Người ta không nghĩ đâu. Hôm đó cảnh sát đều đến nhà Lục tung ra. Hắn chỉ có vẻ tự hào, nói gì về nhu cầu sinh lý chính thức, mà các cô gái chúng tôi đều bị hắn làm mất hết rồi. Tôi xem, hắn phỏng chừng là chơi quá xảy ra chuyện. Nếu không làm sao có thể bị cảnh sát tìm đến cửa. Là làm gái gọi phải không? Lướt kiếm gái kiếm được hắn rồi. Ha ha ha, nhà trường đuổi cô ta đi. Thật là hư hỏng. Trường Hi Hi biết, chuyện tôi dùng dao đâm người đã được làm rõ rồi. Không thể lật được sóng gì. Thế là không nói một lời nào. Chỉ thẳng vào tôi. Cô ấy trả lời mơ hồ với mọi người trong video mới nhất. Tôi không dám nói làm gái. Chỉ là hắn mỗi ngày đều chạy ra ngoài. Hàng ngày rất muộn mới về ký túc xá, cũng không biết đang làm gì. Có thể bị lây không? Chúng tôi đã chuyển ra khỏi phòng ngủ sớm rồi. Mọi người đều gặp phải chuyện giống như chúng tôi. Cũng phải học cách bảo vệ bản thân. Nói vài lời. Không chỉ ám chỉ công việc kinh doanh hợp pháp của tôi. Và đặt mình vào vị trí của nạn nhân. Để mọi người nghĩ lầm. Bị ép buộc vì sợ bị nhiễm bệnh. Chuyển ra khỏi phòng ngủ. Giang Nguyệt đỏ mắt. Tự nhiên tự tát mình. Mấy ngày trước, tôi cùng Giang Nguyệt đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe một chút. Cuối cùng chẩn đoán Giang Nguyệt bị trầm cảm nhẹ. Bác sĩ khuyên cô ta nên thư giãn. Người lớn có nhu cầu sinh lý là hành sáu rất bình thường. Và nhu cầu dư thừa cũng là trầm cảm, một biểu hiện phổ biến của somatization. Chỉ cần uống thuốc đúng giờ, các triệu chứng của lạm dụng có thể được giảm bớt hoàn toàn. Còn những loại khác có thể hỗ trợ điều trị. Một nụ cười. Nói chuyện tình yêu là được rồi. Biết mình không phải người khác. Và chỉ có somatization mới dẫn đến nhu cầu dư thừa. Càng rõ ràng là thở phào nhẹ nhõm. Dưới điều hòa thuốc, tình trạng của cô ấy cũng ngày càng tốt hơn. Còn tôi, thật sự không sợ Trương Hi Hi tung tin đồn. Tôi sẽ gửi video và ảnh chụp màn hình khu vực bình luận, lưu tất cả. Chỉ giữ lại cái đánh mặt cuối cùng. Theo đuổi lớp trưởng của tôi trong 3 năm, sau khi biết tôi nghi ngờ bạn, sau khi lừa dối nhiều người cùng một lúc, một bạn gửi cho tôi một bài tiểu luận nhỏ. Cáo buộc tôi có hành sáu sai trái, rồi bôi đen tôi. Giang Nguyệt ở quán bar ngoài trường, tìm thấy lớp trưởng đang say rượu. Đã nói chuyện cả đêm với lớp trưởng. Đầy mặt báo cáo cho tôi. Hắn nói hắn đã từng nhớ tôi. Không ngờ tôi và linh hồn anh ấy lại hợp nhau đến thế. Trong vòng 1 tuần, hai người đã phát triển thành mỗi ngày trước khi đi ngủ. Mức độ phải nói chúc ngủ ngon với nhau. Xin lỗi, đội trưởng mặc dù đã dùng một chút thủ đoạn. Nhưng đàn ông không phải là để ngâm sao? Bên kia, Dương Hoa Hoa và Trương Hi Hi cãi nhau lần đầu tiên. Ở Dương Hoa Hoa đêm khuya đá mở cửa phòng ngủ. Khi nằm trên giường mà không nói một lời. Chúng tôi mới hiểu. Trương Hi Hi 1 tháng này lại muốn cô ta 4.000 tệ. Không phải bạn chỉ dựa vào hoàn cảnh gia đình tôi không tốt sao? Chưa từng thấy thế giới làm nạn tiền của tôi sao? Chi phí gì 1 tháng hơn 4.000? Nghĩ tiền của tôi là do gió mạnh thổi tới chứ? Chính bạn đã nói giúp tôi trả phần tiền thuê nhà của tôi. Cho dù tôi tự trả tiền điện nước. Sao lại đòi nhiều tiền như vậy? Được rồi, nếu chúng ta có vài bữa ăn lớn cùng nhau. Ngoài ra còn có thiết bị để mua internet, không phải cũng là bạn tự đề nghị mua sao? Bây giờ không làm được tài khoản, tôi phải chịu chi phí cho bạn. Bạn dựa vào sự vu khống, quảng cáo ở đường Trần Lam Tăng Hồng. Bạn cũng không đưa tiền cho tôi, tại sao tôi phải trả tiền trước? Tôi và Giang Nguyệt ngồi cạnh nhau trên giường ăn dưa. Đột nhiên kết nối với điện thoại video vừa rồi và Trương Hi Hi. Ánh mắt của Dương Hoa Hoa sau khi cãi nhau. Dương Hoa Hoa tức giận ném điện thoại xuống giường. Chỉ vào cả hai chúng tôi. Nhìn cái gì? Hai người cũng không phải là đồ tốt. Một kẻ phản bội. Nếu không phải bạn, bây giờ tôi chỉ cần chịu 1/3 số tiền là được rồi. Còn cãi nhau với Trương Hi Hi sao? Còn có bạn, Trần Hân. Nếu không phải bạn, bây giờ phòng ngủ làm tài khoản giả bị Trương Hi Hi học rồi. Bây giờ cô ta có muốn tôi 4.000. Các bạn từng người đều không phải đồ tốt gì. Nói xong hắn kéo về phía chăn. Quay lưng lại và không nhìn chúng tôi nữa. Kể từ khi hai người họ chuyển ra ngoài, Giang Nguyệt tẩy trắng, cũng không còn nghi ngờ vấn đề tính toán tài khoản giả của tôi nữa.
Chúng tôi đều là ngay khi có chi phí thì lập tức thuê, cũng không có gì mâu thuẫn. Thêm vào đó, cả hai chúng tôi đều không phải là tình dục lãng phí, lưới, cũng sẽ không cố ý không bật điều hòa không khí để tiết kiệm. Không cần nước, sau 1 tháng, hai người đáng giá mấy chục đồng. Ít hơn một nửa so với các ký túc xá khác. Giang Nguyệt kéo hóa đơn của chúng tôi chợt nhận ra. Hóa ra trước đây chúng tôi chi phí ký túc xá cao như vậy. Thuần khiết là bởi vì hai cái này không lấy tiền. Làm chủ tiền. Gia đình Trương Hi Hi rất tốt. Luôn tiêu tiền và thích chi tiêu lớn. Lãng phí là chuẩn mực. Nhưng Dương Hoa Hoa là học sinh nghèo. Nhưng hư vinh vô cùng mạnh mẽ. Kể từ khi chơi với Trương Hi Hi, luôn cảm thấy có thể lợi dụng chút gì đó. Hoạt động giải trí là một lần không rơi. Hai người này chơi lâu rồi. Ưu điểm của đối phương là không học được gì cả. Trương Hi Hi học theo Dương Hoa Hoa bắt đầu tìm kiếm. Tình yêu lợi dụng nhỏ. Dương Hoa Hoa trở nên không có khái niệm về tiền bạc. Lấy tất cả chi phí sinh hoạt để ăn, uống và vui chơi. Gây ra chi phí cần thiết, như bữa ăn và tiền điện. Chỉ có thể cọ sát được thì cọ sát, không cọ được thì vỡ nợ. Học kỳ trước ký túc xá của chúng tôi tiêu thụ cao như vậy. Chính là bởi vì chỉ cần tôi và Giang Nguyệt không ở trên giường, hai người trong phòng sẽ tận dụng mọi lợi thế có thể. Không chỉ điều hòa mở 24 giờ một ngày. Chưa đóng cửa sổ. Phí điều hòa 1 tháng. Có gần 800. Ngoài ra, Trương Hi Hi mặc dù không thích sạch sẽ, cách vài ngày mới tắm một lần. Nhưng mỗi ngày cô ấy đều phải ngâm chân với nước chảy trong nhà vệ sinh cả tiếng đồng hồ. Nói nước chảy ngâm chân mới có hiệu quả tốt hơn. Sau khi chuyển ra ngoài, thói quen sống của hai người đã được xác định từ lâu. Đương nhiên không thể thay đổi lại trong vòng 3 đến 5 ngày. Nhưng tiền thật và bạc bị lãng phí. Chỉ có thể tự mình trải phẳng. Không còn cái đầu tội lỗi như tôi nữa. Đống nồi cho họ rồi. Ngày hôm sau, khi tôi và Giang Nguyệt đi giao tài liệu cho đảng viên, lại gặp Dương Hoa Hoa ở văn phòng. Dương Hoa Hoa đang khóc. Cáo buộc Trương Hi Hi dụ hắn gửi. Và chính cô ấy nghèo như thế nào? Người hướng dẫn rất nghi ngờ. Không phải bạn đã nhận rất nhiều trợ cấp sinh viên sao? Lúc đó Trần Hân còn giúp bạn nộp đơn đặc biệt. Nói rằng bạn cũng phải làm việc bên ngoài, đặc biệt bỏ qua thời gian làm việc đến học tập của bạn. Yêu cầu sao lại không đủ? Biết điều kiện của mình không tốt thì phải cố gắng. Bạn xem kết quả hàng năm của bạn. Cách nhận học bổng. Bạn xem người ta Trần Hân. Cũng là học sinh nghèo. Mỗi năm nhận được 10.000 đồng học bổng. Cuộc sống cũng rất ẩm ướt. Bạn không thể học hỏi từ người khác. Dương Hoa Hoa thấy hướng dẫn viên thiên vị tôi như vậy. Thậm chí không nói một lời nào cho cô ta. Tức giận. Hướng dẫn viên, bạn không biết. Tiền của Trần Hân đều không sạch. Cô ấy kiếm được nhiều tiền như vậy khi làm gái bên ngoài. Từ lần trước hiểu lầm tôi. Người hướng dẫn không còn dám tùy tiện phán xét tôi nữa. Hắn bận cau mày ngắt lời Dương Hoa Hoa. Ô, nếu bạn không có bằng chứng thì đừng nói lung tung. Còn muốn giống như lần trước, cả trường đều biết. Hơn nữa, Trần Hân mỗi tuần đều ở chỗ tôi. Thời gian làm việc bán thời gian ở thư viện là 35 tiếng. Chưa kể đến công việc bán thời gian ở các địa điểm khác. Làm sao có thời gian ra khỏi trường để làm những thứ như vậy? Ngược lại là nhà bạn, Trương Hi Hi là thế hệ thứ 2 giàu có. Nói chuyển ra ngoài thì chuyển ra ngoài. Đó là lựa chọn của hắn. Bạn là một học sinh nghèo dính líu vào cái gì? Tăng gánh nặng tài chính cho phụ huynh. Mau đi trả lại nhà và chuyển về ký túc xá đi. Hai cô gái nhỏ sống bên ngoài mỗi ngày trông như thế nào? Tôi và Giang Nguyệt ở phía sau cười trộm. Khi Dương Hoa Hoa đi ngang qua chúng tôi, nhìn chằm chằm vào chúng tôi một cái, cảnh báo chúng tôi bằng miệng, bảo chúng tôi chờ đợi. Giang Nguyệt há miệng liền quay lại đúng quá khứ. Chờ đã. Tôi muốn xem, trong cái đầu nhỏ bé không thông minh của bạn, trả thù gì, kế hoạch. Đến lúc đó đừng để bị tôi nheo mắt nhìn thấu nữa. Dương Hoa Hoa chỉ là hướng về Giang Nguyệt cười quỷ dị. Không nói chuyện. Một tuần sau, nữ sinh thường xuyên bị phát ban đỏ. Các triệu chứng ngứa vùng dưới cơ thể. Và trái tim cừu cũng không biết đạt được sự đồng thuận gì với Trương Hi Hi. Trong thời gian này lặng lẽ lấy lại chúng. Nhà thuê bên ngoài. Tôi và Giang Nguyệt, bởi vì không bao giờ sử dụng máy giặt công cộng. Nhìn xem đã thoát khỏi thảm họa lớn này. Không có gì khó chịu về thể chất.
Không biết là ai đem tình hình ký túc xá nữ sinh bị lộ trên mạng. Cô gái ở trường chúng tôi bị lộ nhiều lần trong thời gian ngắn, đã lên danh hiệu gái đoàn. Sau khi Giang Nguyệt biết được tin tức này, mua rất nhiều thuốc ngăn chặn bằng học bổng của mình, đặt quầy hàng trong ký túc xá với giá cực thấp, bán cho tỉnh nghèo cùng trường bị nhiễm bệnh. Tôi có chút ngạc nhiên về Giang Nguyệt, thay đổi hỏi cô ấy. Những cô gái này đều từng cười nhạo hắn. Hành sáu sử dụng đồ chơi nhỏ, làm cho bệnh tình của anh ta nặng thêm. Tại sao lại muốn giúp họ? Hắn lại là gãi đâu. Tất cả đều học từ bạn, trả thù bằng đức, làm việc tốt cho bản thân. Cũng coi như là chuộc tội cho hành sáu không đúng của tôi trước đây. Chỉ là chúng ta đều đánh giá thấp ác ý của bên ngoài. Sau khi biết tôi và Giang Nguyệt bán thuốc ngăn chặn với giá thấp, có rất nhiều cô gái vì tham lam giá rẻ, giả làm sinh viên nghèo muốn mua thuốc giá rẻ. Nhiều học sinh nghèo thực sự không mua được thuốc giá rẻ, lại không mua được thuốc giá chính xác, bệnh tình ngày càng nặng, thậm chí còn bị mủ khắp người. Họ không giận. Vì vậy, tôi đã tìm cục giám sát để báo cáo chúng tôi, bởi vì chúng tôi có thể tha thứ. Ngoài ra số lượng rất ít. Cục giám sát chỉ cảnh báo chúng tôi, nếu bán thuốc chặn với giá thấp, sẽ tiến hành truy cứu pháp lý. Mấy người đó báo cáo học sinh nghèo của chúng tôi, dẫn đầu đột nhập vào ký túc xá của chúng tôi, đập đồ của tôi và Giang Nguyệt. Tự hào nói để các bạn kiếm được tiền không sạch sẽ. Không phải các bạn chỉ muốn nhân cơ hội kiếm tiền sao? Kiếm được loại tiền này cũng không sợ bị của báo sao? Tôi thấy hai người không sao cả. Nguồn gốc của virus này cũng không thể liên quan đến hai bạn. Giang Nguyệt đơ người. Tôi chỉ sợ các bạn không đủ tiền mua thuốc, muốn làm việc thiện. Tôi cũng không ngờ có người mạo danh. Tôi cũng không cố ý. Học sinh nghèo lật hộp lật tủ, tìm ra những gì Giang Nguyệt vừa nhận được từ đảng viên. Chưa kịp gửi tiền thưởng tiền mặt vào ngân hàng, giống như một con khỉ đã không ăn thịt trong 800 năm, quay lại và cướp. Giang Nguyệt, nếu bạn cảm thấy có lỗi với chúng tôi, mua thuốc tặng miễn phí cho chúng tôi đi. Mấy ngàn đồng này không đủ cho nhiều người như chúng ta. Bạn nhanh chóng đưa số tiền còn lại cho tôi. Chúng tôi sẽ đến cục giám sát để hủy báo cáo. Nếu không chúng tôi sẽ để các bạn quỳ. Tôi đã chết lặng. Đã thấy không biết xấu hổ. Chưa từng thấy ai vô liêm sỉ như vậy. Tôi vừa chuẩn bị ra khỏi giường, chỉ thấy Giang Nguyệt một bước vọt lên, khóa cửa phòng ngủ. Sau đó để tóc dài, 4 chân trên mặt đất, cắn khi thấy ngươi. Tôi đã cho bạn khuôn mặt, phải không? Bà già đột nhiên phát tâm thiện. Con tưởng mẹ già dễ bắt nạt phải không? Đừng uống thuốc nữa. Đừng sống mà không giữ quần áo cá nhân. Mang theo virus còn phụ thuộc vào chúng ta. Hôm nay không ai muốn lấy một xu nào từ tay tôi. Không biết bà già là tiền như mạng sao? Ai dám cướp tôi sẽ đánh nhau với họ. Vừa đúng năm thứ 4 rồi. Ai không nghĩ ra thì chạm vào tiền của tôi thử xem. Học kỳ sau là bạn bảo nghiên cứu hay là tôi bảo nghiên cứu? Cùng lúc đó, tôi mặc khăn trải giường và tham gia trận chiến. Ôi, buồn ngủ quá. Có phải lại mộng du không? Tại sao cơ thể không được kiểm soát? Đừng làm chuyện gì chết người. Tôi sẽ nói trước. Tôi không lớn không nhỏ. Không có bạn trai và không có bạn gái. Muốn làm là làm. Giang Nguyệt cũng bò đến bên hồ bơi, lấy cốc của mình rồi múc nước vào hố ngồi xổm. Ngay lập tức đổ xuống một người bạn học vẫn còn cầm tiền của cô ta trong tay. Tôi cũng đồng ý. Tôi có báo cáo giám định tâm thần. Muốn làm là làm. Lời này mẹ tôi bảo đảm rồi. Cho đến khi tất cả các cô gái sợ hãi chạy trốn, kêu lên khi bật đèn trong ký túc xá của chúng tôi. Hai chúng tôi mới vỗ tay từ bò sang đứng. Tôi giúp tôi cười khổ. Sao ban ngày lại mộng du rồi? Bệnh này đúng là Giang Nguyệt như không có chuyện gì. Hân hân, xem ra thuốc của tôi vẫn không thể ngừng được. Bệnh tâm thần lại bùng phát rồi. Cho rằng chúng ta nói điên là điên. Những cô gái đó không bao giờ làm phiền chúng tôi nữa. Chỉ là ngày càng có nhiều cô gái mắc bệnh trên cùng một tầng. Sau khi thương lượng với Giang Nguyệt, tôi quyết định không làm đức mẹ. Tự cứu mạng mình. Đóng gói đồ đạc và ra ngoài sống. Ngay khi chúng tôi đóng gói xong, khi chuẩn bị ra ngoài, trước cửa là toàn bộ các cô gái trong ký túc xá. Vì tay đang cầm điện thoại vào mặt chúng tôi. Người livestream là Trương Hi Hi và Dương Hoa Hoa.
Dương Hoa Hoa thấy chúng tôi đi ra rồi, chỉ vào chúng tôi và hét lên, người đã lây bệnh bẩn cho bạn. Đó là Trần Hân. Chúng muốn chạy. Bắt lấy chúng. Ngay lập tức mời mấy người xông lên giữ chúng tôi lại. Hành lý bị dẫm nát ngay lập tức. Quần áo rơi ra, bị bọn họ tùy tiện ném vào nhà vệ sinh công cộng. Trong nháy mắt 2 khó địch 4. Ngay cả khi chúng tôi phát điên cũng không đáng được một điểm. Hàng chục người rất nhanh bị bọn họ úp mặt xuống đất. Dương Hoa Hoa đặt điện thoại trước mặt tôi, cao giọng nói, tôi và Hi Hi đều chụp ảnh chứng cứ rồi. Các bạn còn muốn không thừa nhận sao? Tôi cố gắng ngẩng đầu nhìn về phía màn hình điện thoại di động. Trên màn hình là một đoạn video. Trong video, tôi và Giang Nguyệt bước vào một phòng khám phụ khoa. Một lát, tôi mang theo túi lớn túi nhỏ để đi ra. Dương Hoa Hoa đắc ý nhướng mày, bạn bị bệnh rồi. Toàn bộ quá trình đến bệnh viện khám bệnh, tất cả đều được chúng tôi chụp lại. Bạn vẫn không thừa nhận. Video đó là lần đầu tiên tôi ở bên Giang Nguyệt. Video khi đi khám bệnh. Lần đó, bởi vì chúng tôi không hiểu về bệnh sinh lý, tưởng nhầm là Giang Nguyệt bị bệnh phụ khoa gì đó. Mới đến bệnh viện phụ khoa khám bệnh. Kiểm tra lại. Bác sĩ nói Giang Nguyệt căn bản không có vấn đề gì. Nhưng là tôi bởi vì cung hàn thể chất, với mấy đôi điều hòa y học cổ truyền Trung Quốc, cho đến lần thứ 2 chúng tôi đến bệnh viện đa khoa. Đã tiến hành kiểm tra toàn diện, mới biết vấn đề của Nguyệt là do bệnh tâm thần. Chính là tôi cầm thuốc từ bệnh viện phụ khoa ra. Cảnh này bị Dương Hoa Hoa chụp được và đăng lên tài khoản của cô ấy và Trương Hi Hi. Trương Hi Hi căn bản nhìn cũng không nhìn chúng tôi một cái, chỉ là hào hứng nói chuyện với khán giả trong phòng livestream thôi, gọi gia đình. Quà tặng của chúng tôi bay lên, đẩy nhiệt lên. Hôm nay tôi sẽ làm công việc của mình, bắt người phụ nữ đã giết cả trường chúng ta. Đột nhiên cô gái phía sau họ lại kích động. Nếu không phải hắn, bạn trai tôi sẽ chia tay với tôi chứ. Bạn đi cùng bạn trai tôi. Bây giờ mẹ tôi biết tin tức trên mạng rồi. Không phải nói tôi làm gái bên ngoài, thậm chí không cho tôi đọc sách nữa. Tôi phải về nhà. Tôi sẽ liều mạng với các bạn. Các bạn tự bẩn. Tại sao bạn muốn chúng tôi đau khổ cùng với bạn? Cùng nhau bị thế giới bên ngoài cười nhạo. Hôm nay bạn phải cho chúng tôi một lời giải thích. Nếu không đừng nghĩ ra cánh cửa ký túc xá này. Nhìn thấy người xem cảm xúc càng ngày càng kích động. Tôi bỗng nhiên bật cười. Tôi đột nhiên đứng dậy, nắm lấy tay áo của Trương Hi Hi. Cố lên một cái. Ai ra? Sao trên người bạn cũng có loại mủ này? Với tiếng kêu của tôi, Trương Hi Hi đầy vết đỏ và mụn mủ trên cánh tay, ngay lập tức tiếp xúc với tầm nhìn của công chúng. Trong mắt Trương Hi Hi hiện lên một chút hoảng loạn. Sau đó cố gắng thoát khỏi cánh tay tôi. Tất nhiên là do bạn lấy rồi. Bạn còn mặt mũi hỏi ta. Giang Nguyệt phản ứng lại. Bạn đã cắt đứt quan hệ với chúng tôi từ lâu rồi, hơn 1 tháng không về phòng ngủ. Lây cho bạn như thế nào? Có lẽ mỗi đêm bạn, để tiết kiệm tiền mua máy giặt, chạy về ký túc xá để giặt quần áo. Mọi người thấy tôi và Giang Nguyệt trắng trẻo mềm mại, cánh tay mịn màng. Nhìn lại cánh tay đầy vết loét của Trương Hi Hi, cũng đều chạy trúng bước chân. Một mặt nghi ngờ. Trương Hi Hi tức rồi, ý bạn là sao? Bạn không muốn nói là tôi đã lây bệnh cho họ chứ? Bây giờ bẩn cũng không cần chứng cứ sao? Tôi khó khăn. Vậy nếu không chúng ta cùng nhau đến bệnh viện kiểm tra. Xem tôi có mang theo thứ mà các bạn gọi là virus không? Nghe đây, Trương Hi Hi bỗng nhiên hung hăng nhìn Dương Hoa Hoa một cái. Lập tức như là đã nghĩ trước rồi. Chính đáng nói căn bệnh này, nhiều người là người mang họ ẩn. Kiểm tra tự nhiên không tìm ra được, cho dù bạn nhìn không bị bệnh. Ai biết, có phải bạn đã lây virus cho những người đàn ông bẩn thỉu ngoài kia? Truyền cho chúng tôi. Tôi và Giang Nguyệt nhìn nhau một chút. Bỗng nhiên thở phào nhẹ nhõm. Chỉ dựa vào vừa rồi Trương Hi Hi vô thức, nhìn chằm chằm vào cái nhìn của Dương Hoa Hoa, chúng ta sẽ biết. Dương Hoa Hoa đột nhiên về phòng ngủ ở ý đồ. Hắn muốn lây bệnh cho chúng ta trước. Sau đó lan truyền rộng rãi trong ký túc xá. Không ngờ kế hoạch lại thất bại. Tôi và Giang Nguyệt vào một đêm khuya. Sau khi thấy Dương Hoa Hoa lặng lẽ mở tủ quần áo của chúng tôi, không bao giờ mặc quần áo cũ nữa, mà là mỗi ngày ra ngoài trường mua đồ lót dùng một lần. Tắm xong ở phòng tập thể dục, thay quần áo xong mới về phòng ngủ. Cho nên Dương Hoa Hoa thấy chúng tôi mỗi ngày đều thay quần áo.
Tự nhiên nghĩ rằng sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ thành công. Không thể chờ đợi để đưa virus, gửi những cô gái khác trong ký túc xá. Và cách mà Dương Hoa Hoa và Trương Hi Hi lây lan virus. Thấp kém và thô tục. Tôi và Giang Nguyệt trong thời gian Dương Hoa Hoa ở ký túc xá. Phát hiện nhạy bén, mỗi ngày trong tủ quần áo đều thiếu một cái quần lót khác nhau. Được đặt lại nguyên vẹn vào ngày hôm sau. Về cách nó lây sang các cô gái khác. Chắc cũng vậy. Tôi đột nhiên nghiêm túc nhìn về phía mọi người. Có ai trong số các bạn bị mất quần lót không? Lời này, mọi người bàn tán. Tôi chưa bao giờ bị mất quần lót. Chỉ là thường không tìm thấy cái bạn muốn mặc vào ngày hôm sau. Nhưng vài ngày nữa lại tìm thấy rồi. Cho nên không quan tâm. Tôi cũng vậy. Thì ra mọi người đều như vậy. Tôi cứ tưởng là mình không thông minh. Nhớ nhầm rồi. Tôi cũng vậy, và tôi bị ác. 7 chiếc quần lót mỗi tuần đều được chia theo màu sắc. Không thể nhầm lẫn được. Nhưng tháng này, tôi không thể tìm thấy nó. Quần lót màu mà bạn vốn muốn mặc. Có biến thái không? Cởi quần lót ra. Cố tình để virus trên quần lót của chúng tôi. Nghe thấy Trương Hi Hi đã sắc mặt trắng bệch. Dương Hoa Hoa càng sợ đến cả điện thoại di động cũng không cầm được, rơi xuống đất. Lúc này một cô gái giơ tay lên. Tháng trước tôi bị mất một cái quần lót. Đến bây giờ vẫn chưa tìm thấy. Tôi thì lại đặt tầm nhìn vào túi áo khoác của Trương Hi Hi. Nếu không mọi người đều lục túi của mình. Nếu như vô tình lấy nhầm quần lót của người khác thì sao? Trương Hi Hi vốn tưởng rằng tôi sẽ chỉ thẳng vào hắn. Nghe tôi nói vậy thì thả lỏng. Thậm chí chủ động đi móc túi của mình. Ai có thể biến thái như vậy, giấu quần lót của người khác trong quần áo của mình. Lời nói chưa rơi, hắn sờ được một miếng vải mềm. Không thể cười nữa. Nữ sinh mẫn mãn nhận thấy biểu cảm của Trương Hi Hi thay đổi. Cô giật tay cô ta ra khỏi túi. Trương Hi Hi để trong túi áo. Rõ ràng là quần lót của cô gái đó. Các cô gái tức giận. Khống chế hai người. Cô gái bị trộm quần lót. Lập tức báo cảnh sát. Trên mặt Trương Hi Hi không có chút máu nào. Điên cuồng hét lên không thể nào. Không phải tôi lấy trộm. Cái này, làm sao có thể mang theo quần áo của tôi trong túi? Các cô gái không nghe lời cô ta. Họ đưa cô ta đến trước mặt cảnh sát. Trương Hi Hi bỗng nhiên như là nhớ ra cái gì đó. Đột nhiên lao về phía Dương Hoa Hoa. Có phải bạn không? Có phải bạn cố tình để nó trong túi quần áo của tôi không? Bạn gài bẫy tôi. Đồ phản bội. Không biết xấu hổ như Giang Nguyệt. Hắn một quyền đấm vào mặt Dương Hoa Hoa. Trong mũi của Dương Hân Di lập tức chảy ra 2 dòng máu đỏ tươi. Chắc là bạn. Bạn nói với tôi rằng bạn đã làm mất một cái và bảo tôi để nó yên. Bạn đã lén nhét nó vào quần áo của tôi. Muốn tôi bị lộ. Dương Hoa Hoa cũng tức giận, không phải tôi. Bạn bị bệnh à? Tôi đã giúp bạn làm việc này. Tại sao lại gài bẫy bạn? Hơn nữa người nói được chuyện này bảo đảm tôi không xảy ra chuyện gì. Bây giờ là muốn làm bẩn. Tôi sẽ gánh cho bạn. Không thể nào rõ ràng là bệnh của chính bạn. Muốn biến mọi thứ thành màu xanh. Trương Hi Hi lại một quyền. Bạn không muốn tự tháo của mình ra. Quần lót của những người này. Không, bạn cũng tự tay lấy trộm cho tôi. Nếu không phải bạn, những người này sẽ bị tôi lây sao? Nếu không phải bạn nói không muốn bồi thường hơn 4.000 đồng đó. Nói muốn giúp tôi tìm cách trả thù Trần Hân. Về phần tôi đi đến bước này của ngày hôm nay sao? Tất cả là lỗi của bạn, tôi đều bị bạn xúi giục. Dương Hoa Hoa lau góc miệng mảnh mai. Chế nhạo nói chọn tôi. Bạn đặt dao dưới gối Trần Hân để làm bẩn. Cô ấy không nói chuyện với tôi khi cô ấy đi vào cục. Nói xong hắn lấy điện thoại ra. Lắc lư đưa đến trước mặt cảnh sát. Không ngờ, tôi đã chụp lại tất cả bằng chứng bạn gài bẫy Trần Hân. Chỉ là sợ đến lúc đó bạn dùng tôi làm lá chắn. Chú cảnh sát, trong điện thoại này có video cô ta đặt dao dưới gối Trần Hân. Và video cô ta mặc quần lót của người khác. Bạn không cho tôi được khỏe. Chúng ta đều đừng vội. Mặc dù chiếc quần lót được coi là chính phủ, trên đó không có DNA của Trương Hi Hi.
Nhưng hai người họ trực tiếp ôm nhau sạch sẽ. Cảnh sát cũng có lý do chính đáng. Tìm kiếm sâu. Trương Hi Hi bị phát hiện có bệnh tình dục rất nghiêm trọng. Trong nhà còn là thuốc giả. Và quần lót không kịp trả lại. Trong khi đó, quần lót của các cô gái khác cũng được gửi đi xét nghiệm. Quả nhiên bên trong phát hiện được DNA cuối cùng của vấn đề. Cố ý gây thương tích và bôi nhọ danh tiếng của người khác. Nhiều tội và trừng phạt. Dương Hoa Hoa bị kết án 12 năm. Trương Hi Hi bị kết án 18 năm. Về phần họ thiếu phần tiền Anh, cuối cùng tiền cũng trở về nguyên vẹn trong tay tôi. Ngoài ra, còn có quần áo của tôi và Giang Nguyệt mà mọi người vứt đi. Cũng bồi thường toàn bộ cho chúng tôi theo giá gốc. Giang Nguyệt và tôi mở mô hình mua đã lâu không gặp. Chưa kể nó tuyệt vời như thế nào. Nhà trường rất coi trọng việc này. Vĩnh viễn sa thải 2 người. Và trả tiền cho các cô gái để chữa bệnh. Về cơ bản mọi người đều bị nhiễm nấm. Phát hiện sớm hơn. Một số ít thành công cũng đều bị chặn thành công. Giang Nguyệt và tôi đã từ chối bồi thường bảo hành của trường. Lấy lễ hội thứ nhất thứ hai thi tuyển sinh sau đại học thành công. Ngày thi thành công. Nghe nói Trương Hi Hi vì bệnh tình xấu đi nên không cứu được. Dương Hoa Hoa bị ảo giác vì cực kỳ sợ hãi. Hoàn toàn điên rồ. Kế hoạch trả thù của họ chúng tôi cũng đã làm rõ từ lâu rồi. Bởi vì Dương Hoa Hoa không muốn anh 4.000 đồng. Vì vậy, tất cả các loại xin vui lòng Trương Hi Hi lại giới thiệu cô ấy với bạn trai. Lại là đề cho hắn các loại kế hoạch để trả thù cùng Giang Nguyệt. Trong khi đó, Trương Hi Hi bởi vì chuyển ra khỏi phòng ngủ hoàn toàn buông thả. Vô tình lây bệnh từ tên tâm thần. Khi phát hiện ra đã bị phát ban đỏ khắp người rồi, Trương Hi Hi gần như sụp đổ. Bởi vì muốn thể diện, sống chết không chịu đến bệnh viện điều trị. Dương Hoa Hoa nhân cơ hội nói ra kế hoạch trả thù của mình. Dù sao bây giờ bên ngoài đều đang truyền tôi là làm gái. Sao không tận dụng cơ hội này để làm mọi chuyện lớn lên? Hoàn toàn xác nhận sự thật là tôi mắc bệnh. Dương Hoa Hoa đầu tiên trộm quần lót của tôi và Giang Nguyệt. Để Trương Hi Hi trao đổi mặc cả ngày. Sau đó thổi khô bằng máy sấy tóc. Lén lút đặt nó trở lại tủ quần áo của chúng tôi. Cùng một phương pháp. Dương Hoa Hoa cũng là chờ ban ngày. Thời gian các cô gái khác không ở trong phòng ngủ. Lén vào ký túc xá của họ. Trộm tủ quần áo hoặc quần lót treo trên ban công. Để Trương Hi Hi mặc xong một ngày rồi gửi lại. Bởi vì chỉ cần lợi ích của toàn trường nữ sinh cùng nhau tổn hại, nhất định sẽ đứng về phía họ. Hoàn thành kế hoạch trả thù cho họ. Họ chắc chắn rằng chúng tôi không thể tìm thấy bằng chứng. Chắc chắn rằng công chúng đang vội vàng để đòi lại công lý cho chính họ. Vì vậy, suy nghĩ bừa bãi. Miễn là chúng tôi bị mọi người tẩy chay. Cho dù chứng cứ không đủ, không thể vào được cục cảnh sát, cũng đừng muốn thi tuyển sinh thành công, thậm chí không muốn ở lại trường này. Nhưng họ không biết. Chỉ cần dùng phương pháp đẩy ngược, họ chắc chắn sẽ sử dụng những lợi thế hiện có để làm vấn đề, để phá hủy những gì chúng tôi quan tâm nhất. Điều chúng tôi quan tâm nhất chỉ là thi tuyển sinh sau đại học. Và lợi thế duy nhất của họ, đó là chuyện cô gái mà chúng tôi chưa giải thích. Cho nên chúng tôi ở cái đêm Dương Hoa Hoa chuyển về, bắt đầu lặng lẽ theo dõi cô ta. Cuối cùng cũng bị chúng tôi phát hiện, hắn lén lút ra khỏi phòng ngủ vào đêm khuya. Gửi quần lót cho Trương Hi Hi. Dương Hoa Hoa vì tội. Chúng tôi cố tình trốn dưới lầu. Khi tiếng động phát ra từ cỏ, tay run rẩy vô tình làm rơi một cái quần lót. Giang Nguyệt mắt nhanh tay chạy ra ngoài nhặt lên. Đợi đến khi Dương Hoa Hoa quay lại tìm quần lót, không còn gì trên mặt đất nữa. Và cái quần lót đó cũng không phải Dương Hoa Hoa cố ý bỏ vào túi Trương Hi Hi. Là khi tôi đang sắn tay áo, lén bỏ vào túi của Trương Hi Hi. Bọn họ chính là lợi dụng phòng ngủ không có giám sát, kiểm soát điều này, để con dao dưới gối tôi. Cố tình gài bẫy tôi. Vậy thì tôi cũng phải áp dụng những gì tôi đã học được. Dù sao thì tôi cũng chỉ là một kẻ điên khùng. Không phải là một đức mẹ có phẩm chất. Đóng khung cô ta một lần như vậy thì sao? Nhưng tôi đã giải thích lý do với chú cảnh sát. Tôi tưởng mình sẽ nhận được thông báo xử phạt gì. Kết quả là người ta gửi cho tôi lá cờ dũng cảm. Tại bữa tiệc kỷ niệm do người thi tuyển sinh sau đại học của chúng tôi tổ chức, đội trưởng đặt cả một cuộc bóng đá trên sân chơi. Lớp trưởng ở thao trường cầm bó hoa hồng tỏ tình với Giang Nguyệt, nhưng Giang Nguyệt từ chối.
Hắn mở đài ở sân chơi, làm rõ sự việc cô gái trẻ cho mọi người. Vào cuối học kỳ trước, nhiều cô gái nghe thấy nó vào đêm khuya, tiếng động lạ. Và lần đó ký túc xá của chúng tôi bị đóng khung chung. Trong sự kiện màu xanh, nhìn thấy món đồ chơi cá heo nhỏ đó. Từ ngày đó, Hân Hân luôn bị nhiều loại tin đồn. Nói hắn không sạch sẽ, nói hắn ở bên ngoài lén làm gái. Không hài lòng. Thực ra con cá heo nhỏ đó là của tôi. Vì áp lực học tập, bị lo lắng và trầm cảm lâu dài. Có một phản ứng sau Session 1 năm trước. Trở thành một bệnh nhân tình dục. Cộng với sự chế giễu của mọi người, chuyện càng lớn. Tôi càng không dám nhảy ra thừa nhận. Không thể không sử dụng đồ chơi. Cho đến khi đồ chơi của tôi bị lộ, Hân Hân không đẩy tôi lên hàng đầu, mà là âm thầm chịu đựng tất cả những điều này cho tôi. Khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy ánh sáng đầu tiên xuất hiện trong thế giới của tôi. Lần đầu tiên cô ấy khiến tôi có ý tưởng chữa bệnh tốt. Cùng với cô ta, tôi tích cực điều trị, uống thuốc đúng giờ để kiểm tra lại. Cuối cùng đã hồi phục hoàn toàn 1 tháng trước. Và cuối cùng tôi cũng có đủ can đảm để nói tất cả. Tôi xin lỗi, Hân Hân. Tôi đã từng, bởi vì cô ấy là Bạch Nguyệt Quang mà khoa si tôi phải lòng. Và một lần muốn tiêu diệt cô ta. Nhưng cô ta lại lấy đức báo oán, bảo vệ phẩm giá cuối cùng của tôi. Bây giờ, tôi đã có khả năng chịu đựng tất cả dư luận này rồi. Tôi nên trả lại Hân Hân sạch sẽ rồi. Cả sân chơi chìm trong im lặng như chết. 1 phút nữa, toàn trường nổ ra tiếng vỗ tay lớn. Giang Nguyệt cuối cùng cũng buông bỏ được cảm xúc xấu trong lòng. Khóc như một đứa trẻ. Một cô gái ôm bạn trai đến. Mọi người đều là người lớn. Cái này có gì? Tôi phải ngồi với bạn trai mỗi ngày. Bạn trai hắn nghe vậy đỏ mặt, nhưng lại nắm chặt lấy bạn gái. Tay tôi cảm thấy không công bằng. Các chàng trai chúng tôi cả ngày đều nói về nó. Con gái chỉ có thể lén lút trốn đi làm chuyện này. Cái này có gì? Không có sinh sản, chúng ta những con cháu này ở đâu ra? Chúng ta nên từ chối sự xấu hổ về tình dục. Đảng viên đứng yên tại chỗ hồi lâu. Sân chơi cũng yên tĩnh trở lại. Ngay khi chúng tôi nghĩ cô ấy, khi muốn mắng chúng tôi không biết xấu hổ. Đảng viên mỉm cười. Ngày mai 8 giờ sáng đều đến học cho tôi. Đã đến lúc dạy con bạn cách sử dụng bộ bên cạnh rồi. Ngoài sân một tiếng khóc. Có thể buổi chiều được không? Buổi sáng cô giáo thật sự không dạy được. Đội trưởng chân thành cầm tay Giang Nguyệt. Không phải bác sĩ đã nói hết rồi sao? Bạn cần một người bạn trai. Tôi có thể làm được. Tôi muốn cùng bạn đi ra ngoài. Dù sao người ta cũng rất giỏi. Chỉ định nó vui hơn đồ chơi của bạn. Giang Nguyệt lau nước mắt. Không thể tin được nhìn về phía lớp trưởng. Nhưng lúc đó không phải là vì Hân Hân bị đồn đâu. Bạn không thích Hân Hân sao? Đội trưởng nghiêm túc nắm lấy tay Giang Nguyệt. Đi tới trước mặt tôi. Cúi đầu thật sâu. Bạn học Trần Hân. Tôi vì chuyện đã qua. Gửi lời xin lỗi chân thành nhất đến bạn. Tôi không nên nghe gió là mưa. Nghĩ rằng bạn là một cô gái xấu tính tình cờ lừa dối. Nhưng bạn yên tâm. Tôi nhanh như vậy với bạn. Có lẽ cũng là bởi vì tôi không thích bạn. Vừa nghe chuyện vui vẻ, tôi chỉ cảm thấy đau lòng. Muốn bảo vệ cô ấy cả đời. Bạn yên tâm. Bây giờ tôi hoàn toàn không còn tình cảm với bạn nữa. Tôi chỉ muốn đi tiếp với Giang Nguyệt. Bạn giúp tôi khuyên can Nguyệt Nguyệt đi. Làm ơn, tôi vẫy tay. Quá lời dính líu đến chuyện của hai người bọn họ. Nghe nói, cuối cùng Giang Nguyệt vẫn không có lời thú nhận của cùng một lớp trường. Thay vào đó, tôi chọn một trường đại học ở một thành phố khác, tiếp tục học. Tôi sẽ tiễn cô ấy khi cô ấy đi. Hỏi cô ta vì sao không đồng ý với sự theo đuổi của lớp trưởng. Hắn vỗ vai tôi. Không phải đều là học từ bạn sao? Phòng ngủ dài nam nhân à? Là để ngâm. Bây giờ tôi đã tìm ra rồi. Nỗi ám ảnh của tôi đối với lớp trưởng có lẽ còn lớn hơn cả tình yêu. Và giờ tôi chỉ muốn được như bạn. Tập trung hơn vào bản thân. Hãy là một người phụ nữ lớn luôn phát điên. Giang Nguyệt nói xong. Đi rồi. Ban đầu ký túc xá của 4 người lập tức trở nên trống rỗng. Chỉ có mình tôi. Rất cô đơn. Nhưng tôi cũng hiểu sự lựa chọn của Giang Nguyệt. Cô ấy tự hào. Điều quan trọng nhất là nhu cầu sinh lý của bản thân. Được công khai.
Bây giờ cô ấy có đủ can đảm để tự mình nói ra. Mặc dù nút thắt trái tim đã được tháo ra, nhưng thay đổi môi trường để bắt đầu lại. Một lựa chọn tốt hơn cho cô ấy. Chỉ là một số người có lẽ không nghĩ vậy. Tôi vừa nhìn lại, đâm vào vali. Lớp trưởng khóc lóc. Ông, bạn chờ tôi, Nguyệt Nguyệt. Tôi sẽ không từ bỏ bạn. Hắn chạy rất nhanh. Giấy tờ trong quần áo nằm rải rác khắp nơi. Tôi vui lòng giúp cô ấy nhặt lên. Hắn lại lau nước mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Bạn là bạn thân của Nguyệt Nguyệt. Sao không khuyên cô ta ở lại? Tôi ghét bạn. Ông, tôi tiếc nuối vỗ vai cô ta. Bạn ơi, bạn có quá nhiều thứ để học. Hết, chuyện tiếp theo thú vị hơn.